Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Có thể nói, map tân thủ của Kiếm Lai chính là một cái hố không đáy mà tác giả đào cho người xem nhảy vào. Tại cái trấn nhỏ này, người nhìn như bình thường thực chất có khi là tay to, người nhìn như lóa mắt sặc sỡ cũng có thể chẳng đóng góp gì nhiều cho nội dung cốt truyện. Điển hình trong đấy có đôi chủ tớ hàng xóm của Trần Bình An là Tống Tập Tân và tỷ nữ chị Khuê của anh ta. Hoàn toàn trái ngược với Trần Bình An nhà nghèo, không nỡ hình dung thì Tống Tập Tân lại không thiếu ăn, không lo mặc, nhà chẳng thiếu gì ngoài tiền và cha mẹ. Hắn thường bị người dân trong tiểu trấn nói sau lưng là con riêng của đốc tạo quan, có thể coi như chức quan tương đương với huyện lệnh thường thấy. Điều ngạc nhiên là một người chẳng thiếu thứ gì như hắn lại ghen tị, rất ghen tị với Trần Bình An, ghen tị với cách sống độc lập, có thể tự lo cho mình của Trần Bình An, ghen tị với việc Trần Bình An được cha mẹ yêu thương. Mặc dù cho Trần Bình An có là trẻ mồ côi thì hắn vẫn ghen tị vì Trần Bình An có ba mẹ để mà tưởng niệm, còn hắn thì đến cha mẹ mình là ai cũng không biết. Tuy nhiên, trong nội tâm Tống Tập Tân rất sợ Trần Bình An, bởi vì trong quá khứ hắn đã từng lừa Trần Bình An, khiến cho thiếu niên này làm trái lại lời hứa của mình với mẹ trước khi bà mất. Sau khi Trần Bình An phát hiện, đã suýt thì cho Tống Tập Tân đăng xuất khi mà chị Khuê không có nhà. Điều này đã trở thành tâm kết của hắn, cũng như là đề tài tranh luận không ngớt của fan Kiếm Lai lâu năm. Có thể coi Tống Tập Tân như một nửa cái đệ tử của Tề Tịnh Xuân, hơn nữa còn là nam đệ tử thông minh, nhanh nhạy nhất của Tề Tịnh Xuân. Xét về tâm tư hay tư chất thì Triệu Diêu kém xa hắn, thế nhưng vì quá thông minh khiến cho hắn tự mình bỏ đi truyền thừa mà Tề Tịnh Xuân dành cho hắn. Vậy nên mới nói Tống Tập Tân chỉ coi như là một nửa cái đệ tử của Tề tiên sinh mà thôi. Từ khi rời khỏi tiểu trấn trở đi thì đóng góp của hắn đối với mạch truyện không nhiều nữa. Sau khi về đế đô Đại Ly, hắn được phụ thân chấp nhận và lên làm thái tử. Tuy nhiên, trong lòng Tống Tập Tân cũng chưa hoàn toàn chấp nhận cha của mình. Khi ấy, Tống Tập Tân đổi tên thành Tống Mục, hắn với mẹ ruột là Đại Ly hoàng hậu vẫn luôn bằng mặt không bằng lòng với nhau. Cuối cùng, dù là thái tử của đế đô, nhưng anh chàng cũng chỉ trở thành phiên vương của Đại Ly mà thôi, chứ không thể thay phụ thân của mình lên ngôi hoàng đế. Thậm chí, hắn còn chẳng cưới được chị Khuê làm hậu, mặc dù không biết hắn có muốn điều đó hay không. Về cô tỷ nữ chị Khuê, nàng thực chất là Chân Long Vương Chu. Đến giờ, về tranh luận chị Khuê có kết Trần Bình An hay không vẫn còn rất nhiều tranh luận. Cái tên chị Khuê do Tề Tịnh Xuân đặt cho nàng nghĩa là đục tường trộm ánh sáng, ý nghĩa rất rõ ràng. Nàng trộm khí vận từ trên thân Trần Bình An, trộm long khí từ trên thân Tống Tập Tân. Thái độ của nàng đối với cả tòa Ly Châu Động Thiên này là toàn bộ ở đây thiếu nợ nàng. Nàng hết sức hận, hết sức căm ghét, luôn dành ác ý của bản thân cho thế giới này. Tại vì sao? Tại vì từ khi nàng có nhận thức thì không một khác nào là nàng không phải chịu khổ. Bình ra sát khí như vạn trùng phệ tâm, cắt cân luộc ra nàng. Đạo ra chuông sớm chống chiều như ma âm rót não, không ngừng không ngớt. Nho ra hạo nhiên chính khí như mặt trời giữa trưa. Nàng như cá nằm trên đất, từng lò luyện sứ xây dựng trên long huyệt như sắt nóng rót thân, khổ không thể tả, không dừng một ngày. Vậy là nàng chưa từng nhận được bất cứ sự tốt đẹp nào của thế giới này, thì tại sao nàng phải mang thiện ý cơ chứ? Vốn nàng không biết rằng ngày mà hầm lò đúc sứ bị tắt lửa chính là do Tề Tịnh Xuân ngầm chấp nhận nên nàng mới có thể thoát khỏi phong ấn. Sau này có biết được sự thật này thì nàng vẫn rất cứng miệng, không một lần thừa nhận lòng tốt của Tề Tịnh Xuân và Trần Bình An. Tuy nhiên, trong vô thức thì chị Khuê vẫn coi Tề Tịnh Xuân là chỗ dựa duy nhất của mình. Tề Tịnh Xuân đã mất đi thì dù rất kháng cự nhưng nàng coi trọng Trần Bình An là điều không thể chối bỏ. Mặc dù ít được miêu tả về hoạt động hơn Tống Tập Tân rất nhiều, nhưng chị Khuê lại có vai trò quan trọng với mạch truyện hơn hẳn. Nàng đã đơn phương ký bình đẳng khế ước với Trần Bình An khi mà hắn không biết gì. Vậy, khế ước bình đẳng ở đây là gì? Xin thưa, đó chính là giấy đăng ký kết hôn. Quan hệ hai người bình đẳng, coi khí vận là tiền bạc và nghiệp chướng như nợ lần thì chị Khuê thoải mái tiêu xài tiền, còn Trần Bình An còng lưng trả nợ. Điều này đã khiến cho Trần Bình An không ít lần đưa thân hiểm cảnh mà không biết tại sao, ảnh hưởng rất lớn đến tâm tính hắn. Tu vi của chị Khuê không đáng nhắc tới, vì trận chiến được miêu tả duy nhất của nàng là chiến với phi thăng cảnh đại yêu trong cuộc chiến bảo vệ Bảo Bình Châu. Với độ dài không đến 3/4 chương, may mắn không đi bám muối ngay lúc đó vì nàng có tác dụng trọng yếu là đấu võ mồm với Ninh Diêu mỗi khi mà hai người gặp mặt. Đây là sự mạnh miệng của chính thê trên giấy tờ sao. Bên cạnh đó, chị Khuê thoát cuốn từ thiết tỏa tình xong lại lên lết đến mê bình ngõ hẻm, để rồi gục ngã trước cửa nhà Trần Bình An là vì sao? Trong khi từ miệng giếng đến nhà của Trần Bình An phải đi qua rất nhiều nhà khác, bởi vì Trần Bình An là nhân vật chính sao? Như vậy, trên đây là một số thông tin về cặp chủ tớ Tống Tập Tân và chị Khuê. Ấn tượng của các bạn về hai nhân vật này như thế nào? Nếu tò mò về ai nữa thì comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.